Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Năm 2020, nhiều diễn viên thế hệ mới trong làng giải trí Hoa ngữ đã nổi đình nổi đám và trở thành ngôi sao truyền thông. Tuy nhiên, cái gọi là mức độ nổi tiếng cao, và những người càng nổi tiếng thì sẽ càng có nhiều anti-fan. Mới đây trang giải trí Trung Quốc đã đưa ra danh sách 10 ngôi sao có nhiều anti-fan nhất năm 2020 vừa qua. Triệu Lộ Tư và Vương Nhất Bác đều có tên trong danh sách này. Tiêu Chiến là người khổ vì anti-fan và có lượng anti-fan nhiều nhất vì sự kiện 227 vừa qua, người đầu tiên trong danh sách. Vị trí thứ 10 là Quách Kính Minh. Thực ra Quách Kính Minh không phải là một diễn viên, trước đây anh ấy là một nhà viết văn nổi tiếng trên mạng, sau đó trở nên nổi tiếng nhờ bộ truyện Tiểu Thời Đại. Nhưng trên thực tế, Quách Kính Minh luôn dính nghi án đạo văn. Hai cuốn tiểu thuyết nổi tiếng nhất của anh là Vương quốc ảo và Trong mộng hoa rơi biết bao nhiêu đã bị soi mói là đạo văn của các tác phẩm khác trên các chương trình và nền tảng trực tuyến. Những phát ngôn của anh cùng với việc phô trương về sự giàu có hào nhoáng của mình thường bị cư dân mạng ném đá tơi tả. Nhưng nghiêm trọng nhất là việc anh từng dính tin đồn quấy rối tình dục nam nhân viên và các nghệ sĩ nam khác. Đứng ở vị trí thứ 9 là Dương Siêu Việt. Dương Siêu Việt ra mắt lần đầu qua chương trình tài năng Produce 101. Thực tế, cô ấy đã bị hack rất nhiều lúc mới ra mắt. Cô ấy được chú ý rất nhiều vì tính cách giản dị và hay khóc của mình. Nhưng vì kỹ năng hát và nhảy của cô ấy thực sự tệ, cuối cùng không thể giải thích được vì sao cô ấy lại có thể đạt được hạng 3 trong chương trình Produce 101 và ra mắt với vai trò thành viên trong nhóm nhạc Hỏa Tiễn Thiếu Nữ 101. Điều này khiến nhiều khán giả tức giận. Tuy nhiên, sau khi ra mắt, Dương Siêu Việt cũng đã chiếm được cảm tình của đông đảo cư dân mạng bằng chính sự nỗ lực và tài năng của mình trong các show tạp kỹ, khiến mọi người dần thay đổi quan điểm về cô ấy. Còn được đặt biệt danh là một trong những người đẹp cổ trang mới của Hoa ngữ. Ở vị trí thứ 8 là Lại Quán Lâm. Cách đây không lâu, Lại Quán Lâm bị giới truyền thông Trung Quốc bắt quả tang hút thuốc và khạc nhổ trên phố khiến nhiều cư dân mạng chê trách. Lại Quán Lâm cũng xuất hiện lần đầu tiên trong chương trình tài năng Hàn Quốc Produce 101 Season 2 từ rất sớm. Mặc dù tài năng của anh ấy không quá nổi trội trong chương trình nhưng cư dân mạng đã thay đổi thái độ vì sự chăm chỉ của anh ấy. Sau đó, anh ấy đã xuất hiện trong phiên bản remake của bộ phim Tình Đầu Ngây Ngô từ nhân vật Lương Hạo Nhiên. Trong bộ phim, anh ấy đã tạo dựng lên hình ảnh của mình về sự chăm chỉ và lễ phép. Nhưng kể từ khi hành vi xấu của Lại Quán Lâm bị bại lộ, đã có tin truyền ra rằng cuộc sống riêng tư của anh ấy rất hỗn loạn và anh ấy bị nghi ngờ đang hẹn hò và sống chung với bạn gái của mình. Vị trí tiếp theo, vị trí thứ 7 là Vu Chính. Vu Chính cũng là một nhà biên kịch kiêm nhà sản xuất nổi tiếng ở Trung Quốc. Hầu hết các bộ phim truyền hình do anh đảm nhận đều rất ăn khách như Cung Tỏa Tâm Ngọc, Lục Trinh Truyền Kỳ, Bên Tóc Mai Không Phải Hải Đường Hồng, Diên Hy Công Lược, Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh, Ngô Cẩn Ngôn, Hứa Khải và những người nổi tiếng khác đã nổi tiếng nhờ đóng phim của anh ấy. Vu Chính gây tranh cãi tương tự như Quách Kính Minh vì tác phẩm của anh nhiều lần dính nghi án đạo tác phẩm khác. Ngoài ra anh còn bị cư dân mạng chỉ trích vì thị phi và thổi phồng về diễn viên và tác phẩm của mình. Vì vậy, trong mắt nhiều người cái nhìn về con người anh ấy không được tốt cho lắm. Người có nhiều anti-fan ở vị trí thứ 6 trong danh sách này là Đinh Trân. Nhiều người không mấy quen thuộc với nhân vật Đinh Trân, nhưng anh ta thực sự là một tài tử mới nổi gần đây ở Trung Quốc. Là một người Tây Tạng, sau khi một đoạn video do một nhiếp ảnh gia quay được tải lên Douyin, nụ cười ngây thơ của cậu ấy kết hợp với cảm giác bí ẩn kỳ lạ đã khiến cậu ấy thoát vòng fan và được mọi người biết đến chỉ sau một đêm. Chỉ trong nửa tháng, hơn 20 bảng xếp hạng tìm kiếm hot search trên Weibo đều là về Đinh Trân đã khiến cư dân mạng Trung Quốc phải dậy sóng. Tuy nhiên, sau khi Đinh Trân trở nên nổi tiếng, có nhiều người đã đến quay chụp anh chàng và cuộc sống hàng ngày thường lên hot search đã khiến cho một bộ phận netizen dần không còn cảm tình với anh nữa. Người xuất hiện thứ 5 trong bản danh sách này là Justin Hoàng Minh Hạo. Sau khi Justin Hoàng Minh Hạo tham gia chương trình Don Producer của Trung Quốc và ra mắt với nhóm nhạc nam 9 người 9%, anh ấy luôn được mọi người yêu mến. Anh ấy cũng được xem là một trong những phú nhị đại trong giới lưu lượng thế hệ mới. Tuy nhiên, không ngờ mẹ của anh lại bị lộ chuyện là lão lại thiếu nợ người khác và không trả nợ. Tuy nhiên sau tin lão lại của mẹ Justin Hoàng Minh Hạo bị phanh phui thì tiếp đó Si Cang Dan vui vẻ đi du lịch khuya đến khu trượt tuyết cùng hai cô gái cũng khiến danh tiếng của anh trong mắt cư dân mạng ngày càng tụt dốc hơn. Người có lượng anti-fan nhiều thứ tư là Triệu Lộ Tư. Triệu Lộ Tư có thể nói là một tiểu hoa đán gây được nhiều tiếng vang trong năm nay, nhờ vào Trần Thiên Thiên trong Lời Đồn, Yêu Từ Dạ Dày và các bộ phim cổ trang khác đã khiến cho danh tiếng của cô vượt trội hơn nhiều tiểu hoa đán khác trong làng giải trí. Hình tượng ngọt ngào, đáng yêu của cô cũng rất được lòng khán giả. Tuy nhiên, rất nhiều bản thảo đen về Triệu Lộ Tư gần đây đã xuất hiện khiến số lượng anti-fan của cô ấy tăng vọt.
Triệu Lộ Tư giống với Triệu Lệ Dĩnh về ngoại hình và tính cách, vì vậy cô ấy thường được so sánh với Triệu Lệ Dĩnh, và thậm chí còn được gọi là người kế nhiệm của Triệu Lệ Dĩnh. Nhiều cư dân mạng nghi ngờ rằng đoàn đội của Triệu Lộ Tư thực sự đã mua bản thảo dẫm đạp Triệu Lệ Dĩnh để nâng mình lên gây sự chú ý, dùng danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh để mở đường đi cho mình. Và sau khi hình ảnh Tống Thiến làm nữ thần Kim Ưng trong lễ trao giải Kim Ưng năm nay, Triệu Lộ Tư đã vô tình trượt tay like bài viết chê nhan sắc của Tống Thiến. Điều này đã làm dấy lên cuộc thảo luận trên khắp Internet. Câu xin lỗi cô ấy gửi đến Tống Thiến cũng khiến nhiều cư dân mạng nghi ngờ rằng cô ấy đang dùng chiêu trò để thu hút sự chú ý của cư dân mạng. Sau đó, một bức ảnh chụp màn hình Triệu Lộ Tư thổ lộ thích anh A còng Tiêu Chiến đã được đăng trên Weibo cô ấy và bị gỡ xuống ngay lập tức. Sau đó bài thanh minh của phòng làm việc của cô ấy đăng lên cũng bị phát hiện là đã được chuẩn bị từ trước, tất nhiên, chuyện đó đã lên rất nhiều hot search. Ngày hôm sau Triệu Lộ Tư đăng lên Weibo mình rằng không làm tổn thương ai, vì vậy không cần buồn, điều này muốn nói là cô ấy vô tội trong những chuyện xảy ra. Tuy nhiên, điều đó không nhận được sự thông cảm của mọi người mà càng khiến đông đảo cư dân mạng phẫn nộ cho rằng cô ấy đang giở chiêu trò thu hút sự chú ý. Đứng thứ 3 trong bản danh sách này là Vương Nhất Bác. Kể từ khi Vương Nhất Bác xuất hiện trong Trần Tình Lệnh, độ nổi tiếng của anh ấy đã tăng lên chóng mặt. Gần đây còn có một bộ phim hot đang được phát sóng là Hữu Phỉ cũng mang lại cho anh ấy sự nổi tiếng cao. So với Tiêu Chiến, người bạn diễn nổi tiếng cùng thời trong bộ phim Trần Tình Lệnh với anh ấy, thì Vương Nhất Bác thật sự không có nhiều đánh giá tiêu cực gì mấy. Nhưng gần đây vì tính cách quá lạnh lùng của anh ấy cũng khiến không ít người chán ngán, lý do là Vương Nhất Bác thường thể hiện khía cạnh lạnh lùng của mình. Anh ấy không nói quá nhiều khi tham gia chương trình Weibo và các nền tảng khác cũng không thường xuyên mở, nhưng gần đây bạn bè thân thiết của anh ấy có chia sẻ rằng Vương Nhất Bác rất thích đăng ảnh tự chụp trong vòng bạn bè, và rất hay nói chuyện với mọi người trong đó. Điều này khiến nhiều người hâm mộ cảm thấy khó chịu và họ cho rằng, có phải người hâm mộ không xứng đáng có được sự quan tâm của Vương Nhất Bác? Top 2 của danh sách những nghệ sĩ nhiều anti-fan nhất năm 2020 chính là Châu Trấn Nam, người bị toàn mạng hắc vì sự cố lão lại của cha mẹ mình. Châu Trấn Nam xuất hiện lần đầu trong show Minh Nhật Chi Tử, và Châu Trấn Nam trong mắt cư dân mạng cũng được xem là phú nhị đại trong giới lưu lượng mới nổi. Bởi tính cách dễ thương nên anh ấy được nhiều người yêu mến. Tuy nhiên, khi thông tin bố mẹ thiếu nợ nhưng không trả mới đây đã khiến cư dân mạng chỉ trích rất nhiều. Vì dù bố mẹ thiếu nợ rất nhiều người từ lâu nhưng anh vẫn sống cuộc sống của một phú nhị đại, sống xa hoa và chơi bời bên những bạn bè phú nhị đại khác của mình. Và người có nhiều anti-fan nhất năm 2020 này là Tiêu Chiến. Sau khi Trần Tình Lệnh của Tiêu Chiến trở nên nổi tiếng, số lượng anti-fan của anh cũng tăng lên. Nhưng chắc chắn có thể nói rằng anh ấy là ngôi sao có nhiều lượng anti-fan hùng hậu và khó chịu nhất làng giải trí Hoa ngữ. Sau sự cố AO3 vào đầu năm nay gây ảnh hưởng lớn nhất và làm cho đông đảo cư dân mạng phản đối, sự cố AO3 là do người hâm mộ của Tiêu Chiến đã report những mẩu chuyện đồng tính về Tiêu Chiến trên AO3. Một trang web về người hâm mộ nổi tiếng ở Trung Quốc với lý do là đã nữ tính hóa Tiêu Chiến, dẫn đến việc chính phủ Trung Quốc chặn lại trang web AO3, do đó, cư dân mạng đã bắt đầu tẩy chay Tiêu Chiến các tác phẩm của anh. Hầu hết cư dân mạng đều cho rằng Tiêu Chiến sẽ đứng lên nói gì đó. Nhưng phòng làm việc của Tiêu Chiến và anh ấy lại không phản hồi hay xử lý gì việc này, đã lựa chọn im lặng trong lúc đó. Điều này cũng khiến cho một bộ phận fan hâm mộ của anh ấy nản lòng. Ngoài ra, chỉ cần bạn nhắc đến Tiêu Chiến là bạn sẽ nghĩ ngay đến fan cuồng của anh ấy. Các fan cuồng của anh ấy cũng khiến cho anh ấy càng ngày càng có thêm nhiều anti-fan. Và cái nhìn của người qua đường dành cho anh ấy cũng ngày càng kém đi.